Trứng là một nguyên liệu trong cái công thức ngày hôm nay. Thì các bạn làm xong công thức ngày hôm nay thì các bạn sẽ không cần phải ra salon để nhuộm tóc nữa. Tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái cách nhuộm tóc tại nhà, màu vàng nâu, màu vàng sáng, tự nhiên, đẹp, mềm, mượt và nhanh dài tóc và lại không bị gãy tóc, rụng tóc, kích thích mọc tóc rất là hiệu quả. Nguyên liệu trong công thức ngày hôm nay thì chúng ta cần đến trứng gà 1 quả, chúng ta cần đến bột nghệ 2 thìa, chúng ta cần đến nước cốt chanh, các bạn đảo đều. Trong công thức này chúng ta sẽ sử dụng đến dầu dừa, 1 thìa dầu dừa, chúng ta trộn đều hỗn hợp. Chúng ta được kết quả là một hỗn hợp đồng nhất, mềm dẻo như thế này các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách sử dụng. Trước tiên các bạn muốn sử dụng cái sản phẩm này cho nó hiệu quả thì trước hết chúng ta hãy xả đầu bằng nước ấm, xả sạch đầu bằng nước ấm. Sau đó các bạn lau khô tóc, sấy khô tóc còn độ ẩm khoảng 20%. Lúc đó chúng ta cho hỗn hợp này lên, các bạn cho hết lên trên tóc và các bạn ủ massage ra đầu 10 đến 15 phút và các bạn ủ trên tóc khoảng 3 tiếng đồng hồ. Sau 3 tiếng thì các bạn gội lại như bình thường. Khi sử dụng xong công thức này thì các bạn sẽ được một mái tóc mềm mượt, óng ả và có một màu vàng tự nhiên rất là đẹp. Ngoài ra thì chúng ta áp dụng cái công thức này sẽ kích thích cho da đầu các bạn sạch da đầu, sạch gầu và kích thích mọc tóc rất là hiệu quả. Và những ai mà cần tóc nhanh dài chúng ta cũng sử dụng cái công thức này. Với cái công thức này thì phù hợp với tất cả mọi người, từ người già, trẻ nhỏ, phụ nữ mang thai, phụ nữ cho con bú,